Căn hộ cao cấp giữa trung tâm thành phố, thẻ đen không giới hạn. Bồn tiểu thư tới đây. Ký chủ, hệ thống xin nhắc nhở, đây là lần thứ 18 trong tháng này cô nhảy xuống vách. Động tác hiện tại của cô trông chẳng khác nào một con rùa đang cố bay lên. Bớt làm nhảm đi, lần này chắc chắn không thể xảy ra. Đợi ta nhận được gói quà nghỉ hưu của hệ thống. Việc đầu tiên là gỡ ngươi xuống. Báo thù. Thả ta ra, con chim chết tiệt, nhà mỏ ra đang vội đi đầu thai đây. Diệp Tiểu Đường. Đây là lần thứ 18 trong tháng này cô nhảy xuống vách. Rốt cuộc Tiêu Giao Tông đã bạc đãi cô chuyện gì mà cô cứ nhất quyết làm chết Tiên Hạc để cưỡng ép ngăn cản. Ký chủ, rất tiếc phải thông báo, bia trở về của cô đã hoàn toàn nát bét rồi. Không, căn hộ cao cấp của ta, cuộc sống nghỉ hưu của ta, giờ thì hay rồi, không về được nữa rồi. Ông trời chết tiệt, cái tông môn quỷ quái này. 3 năm sau, nó sẽ bị con Bạch Nhãn Lang Tồ Nhĩ hút. Tất cả mọi người đều sẽ bị giết sạch. Chẳng lẽ ta cũng phải bị chôn vùi cùng cái tông môn này? Sao? Ai đang nói chuyện vậy? Chúng ta sẽ chết thảm hết sao? Đại sư tỷ, cầu xin tỷ thương tình cứu Uyển Nhi. Uyển Nhi biết cửu chuyển hoàn hồn đan là của hồi môn tương lai của đại sư, nhưng hàn độc trong người muội phát tác, tâm mạch đã gần như đứt đoạn. Em rằng không thể chống chọi qua đêm này. Năm xưa phụ thân muội đã tử trận để cứu Tiêu Giao Tông. Chưa từng cầu xin sư môn điều gì. Hôm nay chỉ cầu sư tỷ dùng đan dược cứu Uyển Nhi một mạng. Yến Như Nguyệt, phụ thân của Uyển Nhi có ân nặng như núi với Tiêu Giao Tông các ngươi. Giờ nàng đang nguy cấp, ngươi lại tiếp đến một viên đan dược cũng không chịu. Nếu ngươi lạnh lùng vô tình, thấy chết không cứu, một nữ nhân vô tâm như ngươi, căn bản không xứng làm thái tử phi của Đông Hải Long tộc. Là đại sư tỷ cao quý, tiên nữ đẹp nhất thiên hạ. Đại sư tỷ còn sống thật rồi. Vợ ta sao có thể chịu uất ức thế này? Đôi cha nam tiện nữ này mà cũng dám bắt nạt A Đân của ta. Bà đây liều mạng với các ngươi. Vâng, A Đân, ngươi đang làm nhảm cái gì vậy? Quét đất thôi. Quét đất, trồng rau trong tông môn tránh ra. Bây giờ trông cô chẳng khác gì một con chó con đang giữ đồ ăn. Nữ nhân này xông vào giữ quá, mã của ta sắp mốc hết rồi. Nói nhảm, đại sư tỷ tuyệt đối đừng đưa đan dược. Uyển Nhi căn bản chẳng mắc hàn độc gì cả. Tu sáu của A quá kém, bị kẹt ở bình cảnh. Muốn lừa tỷ lấy linh đan để tùy đột phá cảnh giới thôi. Tối qua hai người họ còn hôn hít sau hòn giả sơn, thở còn mạnh hơn cả trâu, trông chỗ nào giống người sắp chết. Đại sư tỷ, nếu hôm nay tỷ đưa thuốc, sau này tên cha nam này sẽ vì lấy lòng Tô Uyển Nhi mà đích thân mò ra kiếm cốt tuyệt thế nấu thành canh bồi bổ cho hủy hôn đi. Cha nam không xứng với đại sư tỷ. Yến Như Ngọc, nếu bây giờ ngươi lấy đan dược ra, bổn thái tử có thể không truy cứu chuyện ngươi mạo phạm. Nếu không, hủy hôn thì hủy hôn. Chiếc đèn này coi như tiền lãi. Mang con Bạch Nhãn Lang này cút đi. Các người cứ chờ đó. Xong đời rồi, cô nàng này gây chuyện lớn thật rồi. Anh muốn đi đâu vậy? Đại sư tỷ, vừa rồi lúc quét đất muội bị trẻ eo, xin phép về nghỉ bệnh một hôm. Xong rồi, trời ơi, vừa nãy não mình bị lừa đá à? Tự nhiên lao ra làm gì chứ? Bộ lọc phen đúng là hại chết người. Đó là thái tử Long tộc và nữ chính mà. Vừa nãy mình còn lấy chổi hắt đầy bụi vào mặt họ. Lần này chắc chắn sẽ bị đôi phản diện nhỏ nhen ghi hận rồi. Từ ngày mai mình nhất định phải ngậm chặt miệng, tìm cớ để sớm bị đuổi khỏi tông môn sùng núi. Ngoan ngoãn làm người vô hình, giữ lấy cái mạng này. Diệp Tiểu Đường, đã có tinh thần như vậy, tối nay ở lại chấp pháp đường, chép môn quy 100 lần, không được bước ra khỏi chấp pháp đường nửa bước. Hình như mình vừa nói hết suy nghĩ trong lòng ra rồi. Không có đâu. Đại sư tỷ, sao tỷ có thể phạt phen ruột của mình chứ? Bắt đầu chết. Xong cổ kiếm của tổ sư ra. Bị hỏng rồi, ai làm? Đại sư huynh bớt giận, để tình cờ đi ngang qua kiếm các, thấy sư muội Tiểu Đường đang lao kiếm. Sư muội Tiểu Đường không có tu 6, chắc là muốn tiện tay cho nhanh nên đã dùng kiếm phàm hóa sư thủy để lao bụi. Vì vậy mới làm hỏng linh tính của tiên kiếm. Sư huynh Lâm Hàn, đệm phụ mệnh lục sát chỗ ở của Diệp Tiểu Đường. Quả nhiên đã tìm được thứ này, bên trong toàn là cặn của hóa sư thủy. Diệp Tiểu Đường, muội còn gì để nói không? Ồ, ta có chuyện muốn nói.
Đúng, là ta làm, tất cả đều do ta làm. Đại sư huynh, tay chân ta không sạch, ta tội ác tay trời. Theo môn quy, phá hoại bảo vật của tông môn thì phải bị đuổi tuyệt đối đừng khách sáo với ta. Bao làm theo quy củ, tôi đã thu dọn hành lý xong rồi, lập tức đi ngay. Đại sư huynh thấy đấy, nàng ta chẳng nếu cứ để nàng ta ở lại tiêu sớm muộn cũng thành tai họa. Cầm miệng. Con bé này, tại sao lại sốt ruột nhận tội về mình như vậy? Mau đuổi ta đi đi. Chỉ cần sùng nối, bà đây sẽ thoát khỏi đám đoàn mệnh các người rồi. Lại là cô ta. Con Bạch Nhã Lang Tô Huyền Nhi đúng là một trợ thủ chuyên đưa đầu chịu chết. Khóa sư thủy cái quái gì chứ? Bên trong thanh kiếm gãy này rõ ràng còn lưu lại mùi tanh biển của long tộc do tôi qua. Tô Huyền Nhi dẫn Ngao Thần đến bên cạnh chỉ thế giới làm chuyện Ngao Thần muốn luyện lại pháp bảo cho con Bạch Nhã Lang cưỡng ép giúp cạn kiếm thủy của tiên kiếm. Sau đó sợ bị phát hiện dùng hóa cốt long tê của long tộc để xóa tiện tay đổ hết tội lên đầu ta. Giúp cạn kiếm thủy. Nhưng ta nhất quyết không nói. Đại sư huynh đúng là con lừa cứng đầu nhất của đất. Tuyệt đối đừng dùng linh lực kiểm tra bên trong lưỡi kiếm. Chỉ cần huynh không kiểm tra, ta sẽ nhận luôn cái nồi này. Mau đuổi ta xuống núi đi. Đại sư huynh, chứng cứ đã rõ rành rành, sao còn chưa đuổi nàng ta đi? Đây là hóa cốt long tê của long tộc Đông Hải. Căn bản không phải hóa sư thủy. Có người đã giúp cạn kiếm thủy. Tô Huyền Nhi, chẳng phải muội nói tận mắt thấy Diệp Tiểu Đường dùng hóa sư thủy phá hỏng kiếm sao? Long tê này, muội giải thích thế nào? Có lẽ đêm đó ta nhìn nhầm. Đến cả chai thuốc độc Dũng tìm được cũng là nhìn nhầm sao? Người đâu? Trừng phạt nặng đệ tử vu khống này, tức thân phận ngoại môn, đổi khỏi chủ phong. Rõ, anh. Không phải chứ, tên mù này sao đột nhiên dám chịu diễn đúng kịch bản giấy đuổi học của ta đâu. Con bé này, thà tự mình nhận cái tội oan này, cũng nhất quyết muốn rời khỏi Tiêu Giao Tông. Rốt cuộc chúng ta đã khiến con bé tuyệt vọng đến mức nào? Diệp Tiểu Đường, đại sư huynh, muội đây, có phải vẫn muốn đuổi muội đi không? Muội chịu ấm ức rồi. Từ hôm nay, Diệp Tiểu Đường sẽ gia nhập giám kiếm ta, sẽ đích thân bảo vệ. Ai dám vu oan cho muội chính là đối địch với Lăng Hàn ta. Xong rồi, chạy không thoát nữa rồi. Xem ra chỉ có thể giả điên giả ngốc, âm thầm quậy phá thôi. Diệp Tiểu Đường, ngươi cứ chờ đó. Nhị sư huynh, vẫn là chỗ huynh tốt hơn. Đến không khí cũng thơm nữa. Có đánh chết ta cũng không quay lại giám kiếm các đâu. Đại sư huynh cũng chỉ muốn tốt cho muội thôi. Nếu huynh ấy đã tuyên bố trước đại hội rằng sẽ bảo vệ muội, thì cũng phải ép muội có đủ sức tự bảo vệ. Mỗi ngày vung kiếm 10.000 lần, với kiếm tu mà nói thì cũng chẳng nhiều. 1 vạn lần mà còn chưa nhiều. Đến cây chổi ta còn sắp cầm không nổi rồi. Nhị sư huynh là người dịu dàng, tốt bụng nhất mà. Huynh cho muội ở lại đàn các tránh nạn nhé. Muội sẽ giúp huynh tới ruộng trà rót nước, làm nha hoàn nhóm lửa cũng đảm bảo không ăn không ngồi rồi. Thôi được, tối qua muội nửa đêm ôm chăn chạy đến đây, khóc lóc ôm chân ta không chịu đi. Ta đã truyền tin cho đại sư huynh, xin huynh ấy cho muội ở lại rồi. Thì cứ yên tâm ở lại đàn cát. Chỉ cần có sư huynh ở đây, không ai dám đến bắt muội đi đâu. Nhị sư huynh là tốt nhất. Nhị sư huynh đúng là người tốt nhất thế gian. Bảo sao trong cốt truyện gốc, lúc bị ám lại chết hàng đến vậy chết. Bạch Nhã Lang, nhị sư huynh, muội xem Huyền Nhi mang gì đến cho huynh này. Anh, đây là tiên thảo cực phẩm U Lan tinh túy. Nhị sư huynh của Nhiên Tình Mắt. Huyền Nhi biết gần đây nhị sư huynh luyện đan gặp bình nên đặc biệt nhờ người đến cực Bắc tìm được cây tiên thảo này. Chỉ cần nhị sư huynh dùng nó luyện đan, nhất định có thể đột phá kim đan trung kỳ. Huyền Nhi sư muội có lòng rồi. Tiên thảo quý giá thế này, sư huynh sao có thể nhận? Sư môn đối với Huyền Nhi ân trọng như núi, nhị sư huynh lại càng đối xử với Huyền Nhi như em. Một cây tiên thảo thì có đáng gì đâu. Nhị sư huynh mau xem kỹ đi, dược tính còn nguyên vẹn chứ. Phi, tiên thảo cực phẩm cái gì chứ? Đó là cây thực hủ thảo mà tên trà từ bãi tha ma của ma tộc đấy. Hả? Giọng nói này. Tiểu sư muội, trên cây cỏ này có ma khí cực mạnh, chuyên hút tâm trí và linh mạch. Trong cốt truyện gốc, nhị sư huynh đúng là tên đại tin lời ả Bạch Nhã Lang mang thứ cỏ chết tiệt này, cuối cùng bị độc đến mức thất khiếu chảy máu, thối giữa mà chết. Thực hủ thảo, thất khiếu chảy máu. Nhị sư huynh sao vậy? Mau nhận lấy đi. Tiên thảo rời khỏi linh tuyển thì dược hiệu sẽ mất đấy. Vậy sư huynh xin nhận. Không được, nhị sư huynh bình thường đối xử với ta rất ấy, còn từng cho ta thêm 2 cái đùi gà khi ta không thể trơ mắt nhìn huynh ấy bị độc chết được. Điều thôi, nhị sư huynh uống trà. Ái ra. Anh.
Diệp Tiểu Đường, cô đi đường không nhìn đường à? Biểu tiểu thư, xin lỗi, tay chân ta vụng về quá, vừa rồi ta trật chân một chút, ta thật sự không cố ý. Không cố ý mà, đây là tiên thảo cực phẩm, ta phải vất vả làm mới tìm được. Một kẻ tạp dịch như người đền nổi sao? Tay, nhị sư huynh. Cô ta đã hủy tấm huyết của muội, hủy cả câu duyên đột phá của Huỳnh nữa. Uyển Nhi sư muội, chẳng qua chỉ là một cây cỏ thôi, tức giận hại thân. Muội có bị bỏng không? Không sao, cảm ơn nhị sư huynh. Hi hi, kế hoạch hoàn hảo. Một ấm nước sôi, vừa hủy chứng cứ, vừa cứu được nhị sư huynh khỏi cái chết thảm. Ta vẫn chỉ là một tiểu tạp dịch vụ, làm chẳng nên trò chống gì. Phá cũng cho dù Bạch Nhã Lang có cũng không thể bắt được bằng chứng ta cố tình phá. Ta đúng là thiên tài giữ mạng mà. Đây chính là thực hủ thảo trong truyền thuyết của ma tộc sao? Nếu không nhờ ấm nước sôi của tiểu sư muội, thì tên đại oan gia mù quáng này, em rằng thật sự đã thất khiếu chảy máu rồi. Nhị sư huynh, tiên thảo bị hủy mất rồi, tu sáu của huynh phải làm sao đây? Uyển Nhi sư muội không cần buồn. Cây tiên thảo tuy bị nước trà làm tan, nhưng phần dược bùn vẫn còn chút dược lực. Sư huynh tinh thông đàn đạo, chi bằng thuận nước đẩy thuyền, thêm vài vị thuốc mạnh, luyện nó thành một viên tẩy thủy tiên đan đặc biệt. Như vậy cũng không phụ tấm lòng của Uyển Nhi sư muội. Văn Ngọc sư tỷ, nghe nói hôm qua có người hủy mất một lò tiên thảo cực phẩm của muội, có chuyện đó sao? Mấy vị trưởng lão bất giận, quả thật hôm qua có chuyện đó, nhưng chuyện này không phải chuyện xấu, ngược lại còn tạo nên một đại cơ duyên. Ồ, cơ duyên. Các vị trưởng lão, đều là do Uyển Nhi không bảo vệ tốt tiên thảo. Hôm qua Uyển Nhi đã phải vất vả làm mới tìm được một cây u lan đem dâng cho nhị sư huynh. Nào ngờ tiểu đường sư muội vụng về, lại đổ cả ấm trà nóng lên đó, khiến tiên thảo biến thành một đống bùn nhão. Diễn xuất thế này mà không xuống phàm tục dưới hát hí kịch thì đúng là phí tài. Rõ ràng đó là cây phù thực thảo đào từ mộ ma tộc, nếu ta không dội nước sôi, hôm nay nhị sư huynh đã thất khiếu chảy máu, nằm thẳng cẳng rồi. Uyển Nhi sư muội, đừng trách tiểu đường. Nếu không nhờ ấm trà nóng đó kích phát dược tính, ta cũng không thể niết bàn sống lại, luyện thành viên kỳ đan có 102 này. Đây là tẩy tùy tiên đan đã thất truyền từ lâu, chính là nhờ Uyển Nhi sư muội. Tẩy tùy tiên đan này có thể tẩy kinh phạt tủy, biến phàm căn thành cực phẩm linh căn. Muội đã có công, viên tiên đan này coi như quà đáp lễ của sư huynh dành cho muội. Mời muội uống ngay trước mặt mọi người. Tẩy tùy tiên đan. Ta đang lau từ chất quá kém, mắc kẹt ở bình cảnh, đúng là bánh từ trên trời rơi xuống. Nhưng hủ thực thảo đó rõ ràng là Ngao Thần ca ca dùng để mê mơ, sao lại luyện thành tẩy tùy đan được? Nhị sư huynh đúng là thâm độc, đây mà là tẩy tùy tiên đan gì chứ? Rõ ràng huynh ấy dùng đống bùn thối kia vo thành một viên thuốc, còn cố tình phủ một lớp kim quang bên ngoài để lừa người. Đây chính là kiểu nâng lên rồi giết trong truyền thuyết, còn khiến người ta mang ơn đội nghĩa mà nuốt xuống. Nhị sư huynh đúng là cao thủ làm người khác buồn nôn. Uyển Nhi sư muội, cảm thấy thế nào? Đa tạ sư huynh bán thuốc, Uyển Nhi cảm thấy khá hơn nhiều rồi. Ta đã trộm 3.000 cây linh chi trong kho tông để Ngao Thần ca ca mua pháp bảo. Muội vừa nói gì? Không phải đâu, đại trưởng lão. Ta không chỉ trộm linh chi, ta còn đem số linh dược mỗi tháng tông môn phát cho ta, lén lút bán đi, tất cả đều đưa cho Ngao Thần ca ca. Cái tiên thảo hôm qua căn bản không phải tiên thảo cực phẩm, mà ta phải vất vả mới tìm được, đó là Ngao Thần ca ca. Huynh ấy muốn dùng nó để độc chết nhị sư huynh, tên nghiệt chướng đó, ăn nói hàm hồ. Tông môn đối xử với ngươi không bạc, vậy mà ngươi dám dẫn sói vào nhà, trộm cắp nội tình tông môn, lại còn can hạ độc đệ tử chân truyền. Cứ để Ngao Thần ca ca hút cạn linh mạch của các ngươi, tất cả các ngươi đều phải chết. Ta còn phải phát tài nữa. Mê mơ. Người đâu? Bắt con Bạch Nhã Lang vong ân phụ nghĩa này lại cho ta. Nể tình người đã có công với phụ thân, hôm nay tạm tha cho người một mạng, tước bỏ mọi quyền lợi của ngươi trong tông môn, lập tức đưa đi cọ rửa toàn bộ nhà xí ở ngoại môn. Không có lệnh của ta, không được bước ra khỏi nhà xí nửa bước. Trời đất ơi, nhị sư huynh, từ chân đan này cũng quá mạnh rồi. Thế này mà còn chưa gọi là giết thì đúng là đến cho cốt cũng bị giải sạch. Vâng, nhị sư huynh. Ôn Ngọc, các người cứ chờ đó. Ăn đan dược xong lại mất kiểm soát mà nói ra sự thật, chắc chắn là do Ôn Ngọc giở trò. Mà nguồn cơn của tất cả chuyện này đều là do ấm nước sôi của Diệp Tiểu Đường làm hỏng kế hoạch của Ngao Thần ca ca. Ôn Ngọc thì ta không động vào được, nhưng Diệp Tiểu Đường, ngươi thật sự nghĩ có Ôn Ngọc thì ta sẽ không làm gì được ngươi sao? Nghe nói từ sư huynh Lôi Minh hôm nay đã xuất quan rồi. Tính huynh ấy tuy nóng nảy nhất, nhưng từ trước đến nay luôn đáp ứng mọi yêu cầu của ta.
Diệp Tiểu Đường, ta nhất định sẽ khiến người trả giá. Từ sư đệ, cuối cùng đệ cũng xuất quan rồi. Đệ phải làm chủ cho Uyển Nhi. Uyển Nhi sư muội, sao trên người muội hôi thế? Ai bắt nạt muội vậy? Là tên tạp dịch quét dọn Diệp Tiểu Đường. Không biết hắn đã dùng yêu pháp gì mê hoặc đại sư huynh và nhị sư huynh không những cướp hết tài nguyên tu luyện của ta mà còn phạt ta đi rửa nhà xí. Một tên tạp dịch mà cũng dám trèo lên đầu chủ nhân sao? Không chỉ có vậy, hắn còn lớn tiếng nói rằng Tứ sư huynh chỉ là kẻ tứ chi phát triển, đầu óc đơn giản, căn bản không xứng làm đệ tử chân truyền của Tường Dương tọa. Láo xược. Phản rồi. Đi, sư huynh sẽ đi phế hắn ngay. Chút giận thay cho muội. Diệp Tiểu Đường, hôm nay ta sẽ phế sạch tu sáu của ngươi, đuổi ngươi ra khỏi tông môn. Đây là linh dược cực phẩm nhị sư huynh giao cho ta, vừa mới nảy mầm, phải chăm sóc như tổ tông vậy. Hừ, giờ nhị sư huynh chính là chỗ dựa lớn nhất của ta. Ông chặt đùi huynh ấy chắc chắn không sai. Diệp Tiểu Đường, lăn ra đây chịu chết. Tứ sư huynh, nếu đạp xuống thế này, tâm huyết của nhị sư huynh sẽ bị hủy hết mất. Đứng lại, muốn đánh thì đánh ta, đừng dẫm hỏng linh dược của nhị sư huynh. Ngươi còn dám cãi? Hôm nay ta nhất định phải đánh gãy chân người. Xong rồi. Sư huynh đúng là tên ngốc cờ bắp mọc hết vào não, lại bị Tô Uyển Nhi biến thành cây thương cho rồi. Ai đang nói? Trợ lý, Tứ sư huynh đúng là một tên pháo nổ không có não. Chỉ vài giọt nước mắt của đã lừa huynh ấy đi làm, tay sai miễn phí cho tên cặn bã ngơ, không những bị bọn chúng xem như bia đỡ đạn ném vào trận mà còn bị nổ đến chẳng còn cho cốt. Huynh đúng là bị trà xanh bán đi mà còn ngu ngốc đến tiền giúp người ta, không còn cả cho cốt. Làm bia đỡ đạn cho tên cặn bã. Rốt cuộc chuyện này là thế nào? Dù sao bà đây cũng có giáp hồi cùng lắm chết một lần thôi. Nhưng linh dược của nhị sư huynh thì đến một chân người cũng đừng hòng dẫm lên. Tứ sư huynh, sao huynh còn chưa ra tay? Mau phế hắn đi, báo thù cho Uyển Nhi. Uyển Nhi sư muội, vừa rồi muội nói hắn mắng ta là tên phế vật đầu óc ngu ngốc. Đúng vậy. Nói láo, lão tử chỉ nóng tính chứ không phải kẻ ngu. Tứ sư huynh nghe ta giải thích. Ngươi cái dám, 30 tấm bạo liệt phủ cấp cao cho ngươi bay lên trời. Chuyện này không đúng kịch bản rồi. Tứ sư huynh chẳng phải đến đánh ta sao? Sao lại nổ bay con trà xanh kia? Tiểu Đường sư muội đúng không? Mê mâng, muội đừng sợ. Sư huynh bình thường thật ra rất nói lý lẽ. Nói lý lẽ mà huynh dùng 30 tấm bạo liệt phù để nói lý sao? He, linh dược của nhị sư huynh không bị dẫm hỏng chứ? Không hỏng đâu. Không hỏng là tốt. Sau này ở Tiêu Giao Tông, ai dám bắt nạt muội, cứ báo tên Lôi Minh ta ra, sư huynh sẽ dùng rìu chém chết hắn. Không phải chứ, đệ tử chân truyền của Tiêu Giao Tông, sao người nào cũng quái dị hơn người nào vậy? Na Thần ca ca, Lôi Minh đúng là một tên điên. Hắn chẳng phân biệt đúng sai, đã dùng 30 tấm bạo liệt phủ ném vào muội. Còn tên Diệp Tiểu Đường kia, hắn chẳng qua chỉ là một tên tạp dịch. Dựa vào đâu mà có thể khiến đại sư huynh và nhị sư huynh đều giờ đến tứ sư huynh cũng bị hắn bỏ bùa mê thuốc lú rồi. Lại là Diệp Tiểu Đường, khiến ta mất hết thể diện ở Long tộc. Giờ mấy tên đệ tử chân truyền này lại liên tục phá hỏng chuyện tốt của chúng ta. Xem ra Tiêu Giao Tông này không thể giữ lại nữa rồi. Uyển Nhi, đừng sợ. Nếu bọn chúng đã bất nhân thì đừng trách bổn thái tử bất nghĩa. Lôi Minh tính tình nóng này rất khó đối phó. Vậy chúng ta cứ xử lý. Cả Tư Không Dã đang bế quan cũng xử lý luôn. Đây là cuồng huyết tán bí truyền của Long tộc. Không màu, không mùi. Ngươi tìm cơ hội trộn nó vào màng đá của Xích Nham Hổ bên cạnh Tư Không Dã. Chỉ cần Xích Nham Hổ nuốt phải, nó sẽ hoàn toàn phát cuồng, đến lục thân cũng không nhận. Tư Không Dã lại cực kỳ bao che người, chắc chắn không nỡ giết bản mệnh linh thú của mình. Đến lúc đó, hắn nhất định sẽ bị Xích Nham Hổ phát điên cắn chết. Tiêu Giao Tông mất đi một trợ lực lớn. Xem bọn chúng còn phách lối được bao lâu. Thành ca ca, vẫn là huynh thương Uyển Nhi nhất. Huynh yên tâm, Uyển Nhi nhất định sẽ không để bọn chúng sống yên. Tam sư huynh, muội phụng mệnh nhị sư huynh mang thanh tâm đan vừa luyện xong đến cho huynh. Ồ, là tiểu sư muội à? Muội qua bên kia ngồi ở bàn đá đi. Muội tránh xa một chút, kẻo bị thương. Tam sư huynh, muội quý mạng mình nhất mà, tuyệt đối không gây thêm phiền phức cho huynh. Xích Viêm, ăn chút thịt đi. Ngoan nào, bình tĩnh lại.
Xích Viêm, ngươi sao vậy? Ta... Xong rồi, chuyện xảy ra sớm hơn rồi. Theo nguyên tắc, Tam sư huynh vì không nỡ giết bản cuối cùng bị xích nham hổ phát điên, cắn đứt cổ mà chết. Ai đang nói vậy? Không được, Tam sư huynh tuy hơi biến thái, nhưng huynh ấy chưa từng bắt nạt ta. Ta không thể trơ mắt nhìn huynh ấy chết. Lão hổ mù kia, đến đây ăn ta đi, đồ ngốc. Tiểu sư muội, mau chạy đi. Anh, cứu mạng. Uyển Nhi, muội chơi quá trớn rồi. Tam sư huynh gan lên chút đi. Là tôi Uyển Nhi đã lấy cùng huyết tán vào thức ăn, chỉ có dùng kim châm đâm vào sông ba tấc vào mới có thể giải độc. Mau rút kim ra đi, tôi Uyển Nhi. Cùng huyết tán chết tiệt. Tiểu sư muội. Xin lỗi. Đều tại sư huynh vô dụng. Muội sợ chết như vậy. Sao còn lao ra làm gì? Tít, cảnh báo, thanh máu của ký chủ đã về. Trời ơi, ngươi bị ngốc à? Bảo ngươi giữ cái mạng chó. Ngươi làm ta sợ chui vào miệng hổ à? Tự động khấu trừ một lần giáp hồi số lần còn lại. Đang cưỡng chế khởi động lại sinh mệnh. Tiểu sư muội chưa chết sao? Con hổ chết tiệt ra tay mạnh thật đấy. Xương cốt của ta nát hết rồi đây này. Biết đủ đi. Nếu không nhờ giáp hồi sinh tự động chữa lành, giờ ngươi đã thành một miếng thịt băm rồi. Nhưng may mà cái giáp hồi sinh này tuy tốn mạng nhưng quả thật rất hữu dụng. Tên phong bì này cuối cùng cũng sống lại rồi. Không sao nữa rồi. Mọi chuyện ổn cả rồi. Từ nay về sau, mạng của Tư không Dạ ta là của muội. Cho dù ở Tiêu Giao Tông hay cả tu tiên giới, kẻ nào dám động vào một sợi tóc của muội, ta sẽ điều động vạn thú san bằng sơn môn của đại ca. Huynh sắp giết chết ta rồi. Ta lại sắp mất thêm một giáp hồi sinh rồi. Xem ra giọng nói mang tên hệ thống đó, cả tâm thanh của Tiểu Đường, các người cũng nghe thấy. Kể từ ngày đó, khi ta nghe thấy trong thanh kiếm gãy ẩn chứa long khí, ta đã biết trong lòng nha đầu này cất giấu một bí mật kinh thiên. Tô Huyền Nhi và Ngao Thần quả thực xem chúng ta như đá kê chân, không chỉ muốn dùng chúng ta làm đá còn muốn đuổi cùng giết tận chúng ta. Cây U Lan tinh trì mà Tô Huyền Nhi mang đến hôm đó thực chất là hủ thực thảo của ma tộc. Nếu không nhờ Tiểu Đường giả vờ ngã, dùng trà nóng làm lúc này ta đã thất khiếu chảy máu rồi. Tô Huyền Nhi còn muốn lợi dụng ta làm tay sai, hôm qua còn chạy đến ly gián chúng ta. Nếu không nhờ tiểu sư muội liều chết em rằng ta đã dẫm nát linh dược điển của nhị sư huynh, thậm chí còn làm tiểu sư muội ta tức không chịu được nên tặng thẳng cho hắn 30 lá bạo. Hôm nay để cứu ta, hắn đã chủ động dụ con xích nhãn hổ chúng cùng huyết tán đi và hướng chọn một đòn chí mạng. Nhưng tiểu sư muội nói hắn có thể chết đi sống lại. Dù vậy nỗi đau bị xuyên thấu kia vẫn là thật. Món nợ này ta sẽ tính lên đầu Tô Huyền Nhi và Ngạo Thần. Ngạo Thần muốn moi căn cốt của ta, Tô Huyền Nhi muốn hút cạn khí vận của Tiêu Giao Tông. Tiêu Giao Tông ta chưa đến lượt hai con chuột cống các ngươi tính kế. Tiểu sư muội sợ chết, vậy mà vì chúng ta đến mạng cũng không cần. Từ hôm nay, Diệp Tiểu Đường chính là người một nhà của Tiêu Giao Tông chúng ta. Phu y hừ. Ta đã sớm muốn nổ chết bọn chúng rồi. Ta sẽ sai vạn thú san bằng xương cốt của chúng. Từ sư huynh có thể nhích sang một chút không? Huynh chắn hết không khí trong lành của muội rồi. Không được, trong bí cảnh này yêu thú ở khắp nơi. Muội chỉ là một phàm nhân, lỡ bị gió thổi bay thì sao? Cứ ngoan ngoãn ở sau lưng ta. Từ sau chuyện từ hôn ở đại điện và chuyện kia, bọn họ càng ngày càng lạnh nhạt với ta, giờ lại coi Diệp Tiểu Đường như bảo bối. Đại sư tỷ, Huyền Nhi từng đọc trong một quyển cổ tịch rằng trong bí cảnh Thương Long có một vùng đất quý gọi là Tiên Thảo Cốc. Bên trong có đầy linh dược ngàn năm, thậm chí còn có tiên thảo cực phẩm có thể chữa lành. Thấy thế nào? Tổn thương của nhị sư huynh, Huyền Nhi nguyện đi trước dẫn đường, chỉ mong có thể tìm được cơ duyên cho tông môn, cũng coi như chuộc lỗi. Nếu muội biết đường thì dẫn đường đi, chỉ cần ta dẫn mọi người tìm được tiên thảo tuyệt thế, chứng minh ta mới là con gái của người có đại khí vận. Các sư huynh nhất định sẽ nhìn ta bằng con mắt khác. Mọi người mau nhìn, đó chính là Tiên Thảo Cốc. Ánh hào quang kia chắc chắn là có bảo vật xuất thế. Bớt phun dám liên hoàn đi. Đó mà là Tiên Thảo Cốc cái gì? Ánh hào quang kia căn bản không phải bảo vật, mà là khí chướng do hoa ăn thịt người thượng cổ phun ra. Còn chỗ trông giống hang chó bên phải kia mới là nơi truyền thừa của Đại Nam kiếm tu chân chính. Không chỉ có tiên dược cực phẩm mà còn có cả bức tường đầy phúc lộc tuyệt thế. Tô Huyền Nhi, đồ đại ngốc, muốn chết thì tự đi, đừng kéo chúng ta theo. Tiểu Đường sư muội ngồi dưới đất làm gì vậy? Tìm bảo vật trong bí cảnh phải tranh thủ từng giây. Nếu muội sợ thì cứ ở đây chờ, đừng làm chậm việc mọi người tìm thuốc cho nhị sư huynh. Ái cha, không được rồi, chân muội bị chuột rút rồi, không đi nổi nữa.
Bên trái sáng quá, chói mắt muội, bên trong chắc chắn có quỷ. Muội nhất định phải đi cái hang chó bên phải. Nhìn cái hang chó đó đã thấy mát rồi. Diệp Tiểu Đường, muội điên rồi sao? Muội hiểu câu duyên là gì không? Đó là hang chó đấy. Chui vào đó mà không thấy mất mặt à? Ta thích chui hang chó đấy. Thì sao nào? Sư muội, ta đã nói đi bên phải. Hôm nay cho dù Thiên Vương lão tử có đến, ta cũng phải đi bên phải. Từ sư đệ nói đúng, bên phải tuy tối tăm, nhưng biết đâu lại có động thiên khác. Trực giác của tiểu sư muội xưa này rất nhạy bén. Muội ấy các người đúng là không thể nói lý. Đại sư tỷ, muội ấy thì thôi. Sao các sư huynh cũng hùa theo muội ấy làm? Bên trong có tiên thảo cứu được nhị sư huynh đấy. Tiểu Đường đã không đi nổi, vậy chúng ta cứ sang bên phải thăm dò. Nhị sư muội, nếu muội nhất quyết đi tiên thảo cốc, Tiêu Giao Tông chúng ta không ngăn muội. Được, nếu sư tỷ đã nhất quyết như vậy, Tuyển Nhi tự đi. Đi đi. Chúc muội bị hoa ăn thịt người cắn cho bản thân. Đại sư tỷ, nhanh, chúng ta mau vào hang chó cướp trang bị. Vào hang bên phải thôi. Cứu mạng, chân ta, nợ thành ca ca, cứu muội. Tiểu sư muội, chân muội chuột rút đúng lúc thật đấy. Ta chỉ cảm thấy cái hang chó đó có phong thủy vào lại còn mát trời. Đi theo đại lão cái pháp bảo đúng là không những không chết mà còn để con trả danh báo ngay tại chống nhờ cái mạng chó này đúng là quá thoải mái. Về nào, nhị sư huynh, có phải nhà ăn của chúng ta đổi đầu bếp đã liên tục 3 ngày nay rồi. Lăng Vân kho đỏ lại biến thành cái đến chút dầu mỡ cũng chẳng thấy đâu. Tiếp tục thế này, cái mạng chó của ta chưa được chó chống lưng đã chết đói trước rồi. Không chi phí ăn uống hàng tháng của Tô gia do các cửa hàng Tô gia ở Phạm định kỳ dâng lên nguyên liệu thượng hạng. Hôm qua ta xem sổ sách của phòng thu chi, phần vật tư cấp cho Tô gia không hề giảm. Tô gia này ỷ vào Tô Huyền Nhi ở Tiêu Giao Tông hết số vật tư Tô môn. Không chỉ vậy, bọn họ còn đem linh dược cấp số tiền kiếm đều đem đi mua pháp bảo cao đáng cho Tiêu Giao Tông chúng ta đúng là kẻ chịu thiệt lớn nhất. Bản thân thì ăn cải trắng, lại lo cho người ta yêu đương, phải nghĩ cách tố cáo bà đây thật sự phải xuống núi đi ăn xin mất. Hi, đây chính là sổ đen chân thực của Tô gia. Do ta dựa vào kỹ năng hỗ trợ mà chết. Chỉ cần lần theo manh mối điều tra là chuẩn không trượt phát nào. Đại sư tỷ, có thứ gì đó bị nhét qua khe cửa. Đây là Tô gia thuê cửa hàng cực phẩm của tông môn giá 10 vạn, muốn bán 3.000 viên trúc cơ đan do tông môn bán. Tô gia vậy mà dám lấy tài nguyên của Tiêu Giao Tông đi lấy lòng người tộc Đông Hải truyền lệnh. Toàn bộ tinh nhuệ của chấp pháp đường lập tức tập kết, theo ta xuống núi, niêm phong toàn bộ sản nghiệp của Tô gia. Dù sao Tô gia cũng là một nhánh ân nhân của tông. Nếu chúng ta làm quá tuyệt tình, liệu có khiến nhánh ân tình của Tiêu Giao Tông chúng ta, bọn họ đã tiêu sạch từ lâu rồi. Truyền lệnh của ta, tịch thu toàn bộ linh thạch của Tô gia, một cây linh thảo cũng không được để lại cho bọn kẻ nào dám chống cự, giết ngay tại chỗ. Rõ. Ta đúng là thiên tài. Chỉ cần động ngón tay nhét một cuốn sổ đã cắt đứt con đường kiếm tiền của phe phản diện. Không cần đánh đấm chém giết cũng có thể dồn bọn chúng vào đường. Ở cái tu tiên giới cấp cao này, xông cái mạng chó này hình như cũng chẳng khó lắm. Đại tiểu thư, Tô gia xong đời rồi. Đêm qua, Phá Điên Yến dẫn người của chấp pháp đường xông vào Tô gia, đập tan kho hàng, tịch thu toàn bộ đan dược và pháp bảo. Phàm là người chống cự đều bị phế, không chừa cho chúng ta lấy một đồng nào. Không còn cửa hàng của Tô gia, sau này ta tu luyện thế nào đây? Hạo Thần ca ca, bây giờ Long Vương đã cắt đứt nguồn tài nguyên của chàng. Sau này chúng ta đến tiền mua đan dược chữa thương cũng không có. Hay lắm, Diệp Tiểu Đường. Nếu bọn chúng đã cắt đường tài lộc của ta thì đừng trách bản thái tử lòng dạ độc ác. Hạo Thần ca ca, đó là nghịch lân bản mệnh của chàng. Chàng lấy nó ra làm gì? Đây là huyết sát lệnh cấp cao nhất. Muốn phát động phải dùng bảo vật có giá trị tương đương. Tuy ta đã bị cắt nguồn tài nguyên, nhưng cho dù phải giúp gần lột ra, ta cũng phải bắt chúng trả giá. Lăng Hàn và Yến Như Nguyệt, tạm thời ta chơi đợi Tiểu Đường đó. Ta muốn hắn tan xương nát thịt. Nhị sư huynh, muội muốn bánh quế hoa này. Cái kia nữa, cái kia cũng muốn. Ăn chậm thôi, không ai rảnh với muội đâu. Hôm nay xuống núi vừa hay muội muốn mua gì, sư huynh bảo hết. Nhị sư huynh là tốt nhất. Tô Huyền Nhi và Ngao giờ đến tiền mua tích cốc đan cũng chẳng có. Chắc chắn đang trốn trong sơn động nào đó gặm vỏ cây. Không có tiền thì bọn chúng không làm trò quỷ quái gì. Cuộc sống cái mạng chó của ta thật sự ngày càng có hy vọng rồi. Chi, chuyện gì thế này? Sao trời bỗng nhiên tối sầm lại? Người đâu? Mọi người đi đâu hết rồi? Lối tắt không đúng. Đây là phong tỏa lãnh vực của Đại Nam Nguyên Anh Kỳ. Ôn ngọc của Tiêu Giao Tông. Bản tọa hôm nay không đến tìm ngươi. Đem con nhà đầu không có tu giấu ở sau lưng ngươi giao ra đây. Bản tọa sẽ tha cho ngươi một toàn thây. Tìm ta ư? Tại sao lại tìm ta? Ta chỉ là một kẻ quét dọn thôi mà. Người chết không cần biết tại sao.
Các hạ đường đường là đại năng Nguyên Anh kỳ, vậy mà lại hạ mình ra tay với ta, một tên tạp dịch ngoại môn của Tiêu Giao Tông sao? Lấy tiền của người, giúp người tiêu tai. Ôn Ngọc, ngươi chỉ là một kẻ kim đan kỳ, không đỡ nổi một chiêu của ta đâu. Huyết sát lệnh hào thần của nhiên thủ đoạn thật lớn, muốn động đến sư muội ta, trừ phi bước qua xác của ta. Hừ, u mê không ngộ. Nguyên Anh kỳ, lại là sát thủ đỉnh cấp Nguyên Anh kỳ. Hao thần không đánh theo bài bản gì cả, trong nguyên tắc hoàn toàn không có đoạn cốt truyện này. Nhị sư huynh ở kim đan kỳ mà vượt cấp khiêu chiến thì chắc chắn phải chết. Làm sao đây? Phải làm sao đây? Phải rồi, giả chết, ta có giả tử đan. Nhị sư huynh đừng sợ, muội uống giả tử đan rồi, chỉ cần muội giả chết giống một chút. Tên sát thủ này thấy mục tiêu đã chết thì chắc chắn sẽ không ra tay nữa. Nhị sư huynh phải chống đỡ. Muội đã bóp nát ngọc bội kiếm khí đại sư tỷ cho rồi. Đại sư tỷ lập tức sẽ đến ngay. Đồ ngốc, sát thủ đỉnh cấp của tu tiên giới, sao có thể bị một viên giả tử đan nhỏ nho lừa gạt chứ? Đá đi, dù sao ta cũng chết rồi mà. Mau đi đi, đừng ở đây gồm mắt nữa. Tâm mạch đứt đoạn, thậm chí hô hấp cũng yếu ớt đến cực điểm. Xem ra là không chịu nổi uy áp của đã trực tiếp sợ đến vỡ tim rồi. Cũng đỡ cho bản tạ phải ra tay. Ta chính là bị dọa chết đấy. Nhiệm vụ của người hoàn mạnh đi. Đáng tiếc là ý của chủ thuê vốn đã tồn giá lớn. Hắn đã nói cho dù con nhà đầu này có chết, bản tạ cũng phải chặt đầu nó xuống, mang về phục mệnh. Chặt đầu? Hắn muốn chặt đầu ta ư? Xong đời rồi, giả chết lật xe rồi, ta không động đậy được. Chết đi, đến công. Đừng sợ, Tiểu Đường. Nhị sư huynh, chỉ là kim đan nho nhỏ mà cũng dám cản ta. Coi như các người mạng lớn. Tâm mạch vỡ nát rồi. Nhị sư huynh tỉnh lại đi. Đừng khóc. Tiểu Đường, sư huynh từng nói, chỉ cần ta còn sống, không ai dám động đến muội. Nhị sư huynh. Trưởng lão, nhị sư đệ của con rốt cuộc thế nào rồi? Đến kiếm đó quá độc ác, không chỉ tâm mạch vỡ nát, còn mang theo sát khí cực mạnh. Lão phu đã dốc hết sức để bảo toàn hơi thở cuối cùng, nhưng phải lập tức đưa vào Vạn Niên Hàn Băng Đậu, bế quan dài hạn để kéo dài. Khi nào huynh ấy mới có thể khỏi? Khó nói, trừ phi có thể tìm được Cửu Dạ sinh trưởng nơi cực kỳ đậm đặc ma khí trong truyền thuyết để tái tạo thân thể cho Dạ Hắc Liên, nơi cực kỳ đậm đặc ma khí. Thập lý pha ma quật, ta bây giờ sẽ đến thập lý pha ma quật. Dù có san bằng ma quật, ta cũng phải mang Cửu Dạ Hắc Liên về bằng được. Đại sư tỷ sắp đối mặt với Nguyên Anh lúc này mà đi đến nơi âm sát như ma quật, nếu khởi động lôi kiếp thì chắc chắn phải chết. Chẳng lẽ trơ mắt nhìn Ôn Ngọc chờ chết sao? Thập lý pha ma quật, nơi táng thân của thượng cổ cự long. Tu sáu càng cao thì bị ma khí phản phất càng nặng. Các trưởng lão căn bản không vào được. Không đúng, trong nguyên tắc từng viết, Na Thần và Tô Lan chính là cố tình đánh phế nhị sư huynh, sẵn một cái bẫy cầu cả. Ở đó sớm đã bố trí Khốn Tiên đại trận. Trận pháp này truyền hút linh lực của tu sĩ cấp cao. Dù là đại sư huynh hay đại sư tỷ, chỉ cần bước vào, tu sáu cao sẽ bị khóa chặt lại, biến thành kẻ phế mặc cho bọn chúng chém giết. Đại sư tỷ, người không thể đến ma quật. Người phải ở lại đây trông chừng nhị sư huynh, chuẩn bị nghênh đón lôi kiếp của mình. Mối thù của Ôn Ngọc sư huynh, cả đóa Cửu Dạ Hắc Liên kia nữa.
Để ngươi điên rồi sao? Ngươi chỉ là một tên tạp dịch có tu 6 luyện, đến con yêu thú còn đánh không lại mà đòi vào ma quật chịu chết à? Mặc kệ cái quy luật cầu mệnh, mặc kệ cái thiên đạo vô tình này, phòng trộm ngày đêm cũng có lúc sơ hở. Chỉ cần Tô Uyển Nhi và Ngao Thần còn sống, Tiêu Giao Tông sẽ không bao giờ có ngày yên ổn. Bà đây không cầu nữa. Nguyên tắc tụi mày bày mưu tính để lừa tu sĩ cấp cao đến răng bẫy chứ gì. Hôm nay tao sẽ cho tụi mày biết thế nào là siêu độ vật lý. Tiểu Đường sư muội muốn đi đâu? Từ sư huynh, đi đến Phúc Lộc Si của huynh, đem toàn bộ những tấm bạo lệt phù đỉnh cấp dầu đáy hòm của huynh lấy hết ra cho muội mượn. Muội muốn làm gì? Muội muốn đi phá núi. Phá núi hả? Hay lắm. Tiểu sư muội, ta dẫn muội đi. Hôm nay ta nhất định phải ném cặp đôi nam nữ đó ra bạ mới được. Đứng lại, ngươi đi đâu cũng không được hết. Sát khí trong cơ thể Ôn Ngọc đang phản lão hù ta, căn bản không thể một mình áp chế nổi. Băng hàn một khi chuyển linh sẽ trực tiếp kích phát sát khí. Ở đây chỉ có người tu luyện Thủy Dương Lôi mới có thể liên tục chuyển lôi đình chi lực vào để trấn áp nó. Vậy thì ta không đi, để đại sư huynh và các sư huynh khác đi. Chẳng lẽ lại để tiểu sư muội có chút lừa với đó? Một thân một mình xông vào ma quật sao? Không sai. Ta cùng Tư không đi với, nhất định sẽ mang Cửu Dạ Hắc Liên về, băm hai kẻ đó thành trăm mảnh. Không được. Các người ai cũng không được đi, phải để ta tự mình đi. Hồ đồ, thập lý en ma quật vô cùng nguy hiểm. Người đi chính là chịu chết. Đại sư huynh, huynh nghe em nói đã. Đó là một cái bẫy chết chóc liên hoàn nhắm vào các người. Đừng hỏi vì sao em biết. Dù sao ở trong thập lý em bố trí trận pháp cực kỳ tu 6 càng cao thì đi vào sẽ bị áp chế và phản phệ càng nặng. Các người một khi bước vào, tu 6 cao sẽ bị khóa chết ngất, hoàn toàn biến thành kẻ phế. Hơn nữa nếu chủ lực các người rời đi, lỡ như Ngao Thần phái người đến đánh lén Dược Vương thì nhị sư huynh thực sự mất mạng đấy. Các người là đệ tử thân truyền, là cái gai trong mắt Ngao Thần. Nhưng em thì khác. Em chỉ là một tạp dịch luyện khí kỳ nhỏ bé, trong mắt bọn chúng còn chẳng bằng con kiến. Cái trận pháp rách hút linh lực cao kia, đối với thể loại chiến lược thì hoàn toàn không bắt được. Đối với em nó chỉ là một bức tranh vẽ dưới sàn nhà. Bọn chúng phòng trời phòng đất, tuyệt đối không phòng đến đầu em đâu. Chỉ có em đi mới đánh cho bọn chúng một cú trở tay không kịp. Từ sư huynh, đi tới Phúc Lộc Sen toàn bộ bạo lệt phù đỉnh cấp, dấu đáy hòm lấy ra, bọn họ sớm đã nghe được tâm thanh của con bé. Rõ ràng biết cái bẫy trong ma quật đáng sợ cỡ nào, nó rõ ràng sợ chết đến thế. Vậy mà bây giờ lại vì chúng ta mà đi xông vào đầm rồng hang hổ cửu tử nhất sinh đó. Được, ta đi lấy ngay đây. Bên trong này là 100 tấm bạo lệt phù đỉnh cấp do tự tay ta vẽ, đều tương đương một đòn toàn lực của tu sĩ kim đan. Tiểu sư muội cứ ném đi, nguy hiểm đừng do cứ lấy Phật ấn đập chết bọn chúng, có ta lo. Xích Diễm đang ở đây, nó là một yêu thú thượng huyết mạch không sợ ma khí, nó đã uống tinh huyết của ta, giờ có thể hoàn toàn nghe hiểu mệnh lệnh. Cứ để nó mở đường cho kẻ nào dám cản đường thì bảo nó xé xác. Ma quật nguy hiểm trùng trùng, nếu tình thế không ổn thì lập tức bóp. Cho dù phải liều mạng cưỡng ép dẫn động lôi ta cũng sẽ đến cứu muội. Tiểu Đường nhất định phải sống sót trở về. Tiểu sư muội, ta đã phong ấn một đạo nguyên anh vào thức hải của muội. Nó có thể thay muội đỡ đòn toàn lực của đại năng nguyên anh. Đi, trời có sập xuống, Tiêu Giao Tông cũng sẽ chống đỡ cho muội. Trận Khốn Tiên đã được bố trí ổn thỏa. Trận này chuyên áp chế linh lực của tu sĩ cấp cao. Chỉ cần đệ tử thân truyền của Tiêu Giao Tông bước vào tế đàn, trận pháp sẽ lập tức khởi động. Đến lúc đó, bọn chúng sẽ trở thành phế nhân, mặc cho điện hạ xử trí. Lăng Hàn, Yến Như Nguyệt, các ngươi chặt lòng giác của ta, phá hỏng kế hoạch của ta, khiến ta chịu đủ nhục nhã. Hôm nay bất kể kẻ nào trong số các người tới đây, bản thái tử cũng sẽ phế bỏ tu 6 để rửa mối thù trước đây. Thái tử ca ca, tên Âu Ngọc kia, chắc giờ cũng sắp không chịu nổi rồi nhỉ. Nếu Yến Như Nguyệt đích thân tới, chúng ta vừa hay có thể rút sạch. Nếu Lăng Hàn tới, thì chặt tay chân hắn. Chỉ tiếc tên sát thủ kia truyền tin nói không thể giải quyết luôn cả Diệp Hiểu Đồng. Nếu ông Ngọc chết, đám đệ tử thân truyền tự cho mình thanh cao nhất định sẽ rối loạn, tìm đến đây kiếm thuốc, đợi trận pháp phế hết chủ lực. Tiêu Giao Tông rắn mất đầu, giết một Diệp Tiểu Đường còn chẳng dễ như bóp chết một con kiến sao? Điện hạ, có người xông vào, là đệ tử thân truyền của Tiêu Giao Tông đến tìm thuốc. Mau, tất cả ẩn nấp, chuẩn bị khởi động đại trận. Không phải người, là một con hổ khổng lồ đang bốc cháy. Còn có con bé quét dọn của Tiêu Giao Tông nữa. Diệp Tiểu Đường, cứu mạng, con hổ này chạy sóc quá đi mất. Dạ dày ta sắp nôn ra rồi. 100 lá bạo liệt phù cực phẩm cùng lúc phát uy lực chắc chắn đủ san phẳng cả ngọn núi. Cửu Dạ Hắc Liên kia yếu ớt như vậy, chắc chắn không thể giữ được. Nhưng không sao, tứ sư huynh đã sớm vẽ đầy trên người ta. Trận pháp chỉ cần Xích Diễm mở đường giúp ta xông vào lấy được Hắc Liên thì bảo nó rút đi. Phần vụ nổ còn lại ta sẽ dùng trận pháp phòng ngự làm. Cho dù không chắn hết được, ta vẫn còn 2 lần cơ hội hồi sinh để chống đỡ. Mau ngăn nó lại, khởi động Khốn Tiên đại trận. Anh
Theo kế hoạch, rút lui đi. Không có lệnh của ta, không được tiến vào. Ha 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 ha. Diệp Tiểu Đường, người điên rồi hay bị dọa ngốc lại tự mình đuổi đi linh thú hộ thân duy nhất của một phế vật còn chưa đạt trúc cơ như người mà cũng dám một mình ở lại đây. Đúng là tự tìm chết. Lăng Hàn và Yến Như Nguyệt không dám tới nên phái ngươi tới làm bia đỡ đạn để mua vui. Chỉ là luyện khí kỳ mà cũng dám một mình đứng trước mặt bản thái tử. Không có con hổ kia, bản thái tử bóp chết ngươi cũng dễ như nghiền chết một con kiến. Giết ta. Làm bị thương nhị sư huynh của ta, tính kế hãm hại sư môn ta. Các người đúng là một đôi vô sỉ hèn hạ. Hôm nay ta sẽ cho các người biết phản diện chết vì nói nhiều, còn ta chỉ thích dùng bạo lực thôi. Tiến các người một trận siêu độ bằng vật lý. Một 100 lá bạo liệt phù cực phẩm. Một tạp dịch như người lấy đâu ra nhiều phù cấp cao như vậy? Diệp Tiểu Đường, người điên rồi sao? Phản đối. Chính là lúc này, Giáp hồi sinh trông cậy vào ngươi rồi. Cảnh báo, ký chủ Triệu phải sát thương chí mạng. Thanh máu về không? Còn ta nữa, dù có trận pháp phòng ngự chắn đỡ, kiểu tập kích tự sát này của người điên quá rồi đấy. Trừ một lần Giáp hồi sinh, số lần còn lại, một đang cưỡng chế khởi động lại trạng thái sinh mệnh. Anh. May mà có trận pháp của tứ sư huynh chặn sát thương chí mạng, cộng thêm Giáp hồi sinh, mạng này coi như không mất oan. Được rồi, không sao, đi thôi, Xích Diễm, chúng ta về cứu nhị sư huynh. Cửu dạ hắc liên lấy về rồi. Tốt, có cửu dạ hắc liên trong ma khí này, lấy độc trị độc. Tâm mạch của ông Ngọc có thể cứu được rồi. Tiểu sư muội, sao ngoại bào của muội chơi ta đã vẽ cho muội tận 108 đạo trận pháp mà sao lại vỡ hết rồi? Rốt cuộc muội có bị thương để sư huynh xem nào? Không bị thương, may nhờ trận pháp của tứ đã chặn hết uy lực vụ nổ. Nếu không thì ngay cả cho ta cũng chẳng. Ma quật cũng bị nổ san phẳng, mất cả nửa ngọn núi đấy. Trận pháp vỡ thì vỡ thôi, chỉ cần muội không sao là được. Đêm nay sư huynh không ngủ, ta sẽ vẽ lại cho muội 200 đạo trận pháp. Sau này ra ngoài nhất định phải mặc đủ 3 lớp trong, 3 lớp ngoài. May quá, cái bẫy ở thật thế cờ liên hoàn giăng bẫy không phân biệt địch ta nào, nơi khiến Tiêu Giao Tông tổn thất nặng nề. Nhưng may là cái hố lớn này bị ta dùng bạo liệt nổ tan chẳng còn gì. Ngao Thần và Tô Huyền Nhi giờ mất hết át chủ bài, chắc chắn đã bị thương nguyên khí nặng nề. Nếu cái bẫy ở ma quật đã bị phá, thì tiếp theo chỉ còn lại đại nguy cơ cuối cùng trong nguyên tắc. Nguyên Anh lôi kiếp của đại sư tỷ, trong nguyên tắc viết rất rõ, tranh thủ 3 ngày đại sư tỷ bế quan trong mật thất, Ngao Thần sẽ thần không biết quỷ không hay lẻn vào hậu sơn, ngay dưới mắt trận của lôi kiếp, chôn một khối ẩn ma thạch. Chiêu độc này của thực khó lòng phòng. Khi lôi kiếp giáng xuống, nó có thể làm ông dẫn động cửu u hủy diệt thần lôi, không cần tốn chút sức nào, cũng có thể đánh nát kiếm cốt của đại sư tỷ. Sau đó bọn chúng sẽ thừa cơ xông vào cướp đoạt. Đến trước ngày đại sư tỷ xuất quan đến hậu sơn, ta đã vác xẻng sắt đến hậu sơn, đào khối ẩn ma thạch đó lên trước rồi vứt đi. Chỉ cần loại bỏ quả bom này, lôi kiếp của đại sư tỷ sẽ tuyệt đối an toàn. Ổn rồi. Phần đấu cấp cao này, ta mang theo 100 lá bạo liệt phù. Tận 100 lá. Diệp Tiểu Đường sao có thể có nhiều phù cấp cao như vậy? Ca ca, giờ chúng ta chẳng còn át chủ bài nào nữa. Tất cả đều bị 100 lá phù kia nổ thành tro rồi. Chúng ta phải làm sao đây? Ngao Thần ca ca, Diệp Như Nguyệt sắp độ kiếp rồi. Chúng ta cứ theo kế hoạch ban đầu, tranh thủ 3 ngày nàng bế quan vào hậu sơn Tiêu Giao Tông chôn ẩn ma thạch. Chỉ cần chôn ma thạch xuống, đợi hủy diệt thần lôi giáng xuống, Diệp Như Nguyệt vẫn chỉ có đường chôn ẩn ma thạch. Ngươi tưởng người của Tiêu Giao Tông là đồ ngốc sao? Chúng ta liên tiếp thất bại 2 lần, đến cả ma quật cũng bị chúng cưỡng ép. Rõ ràng chúng đã đề phòng chúng ta từ lâu. Hậu sơn hiện giờ chắc chắn đã bị chúng bao vây rồi. Giờ mà ta đi chôn ẩn ma thạch chẳng khác nào tự chui. Vậy chẳng lẽ chúng ta cứ trơ mắt nhìn sao? Chẳng lẽ cứ để Diệp Như Nguyệt chúng ta dưới chân sao? Đừng hòng. Hạo Thành ca ca, đó chẳng phải là cấm thuật của Long tộc sao? Đại trận sát phạt thượng cổ đến Cửu Long Chu Tiên trận. Nếu lén lút chôn ẩn ma thạch không được, nếu bọn chúng không chịu đi theo kịch bản, vậy ta sẽ trực tiếp đối đầu với chúng. 3 ngày sau, đợi đến khoảnh khắc Yến Như Nguyệt phá cảnh đột, ta sẽ trực tiếp triển khai Cửu Long Chu Tiên trận. Ta sẽ khiến tất cả bọn chúng chết không có chỗ chôn. 3 thước, 5 thước, trong phạm 6 này, rõ ràng nguyên tắc viết rằng Ngao Thần sẽ lẻn chôn ẩn ma thạch ngay bên dưới mắt. Ở độ sâu 7 thước, chỉ cần đào viên đá chết tiệt này lên, lôi kiếp của đại sư tỷ sẽ hoàn toàn an toàn. Ta đào mạnh lên. Chuyện gì vậy?
Chẳng lẽ cốt truyện lại thay đổi rồi? Vậy lôi kiếp của đại sư tỷ phải làm Không sao? đúng. Rõ ràng nguyên tắc viết là ở đây mà. Chẳng lẽ ta nhớ nhầm? Hay là Ngao Thần và Tô Uyển Nhi căn bản không đến chôn đá? Kẻ nào dám tự tiện xông vào cấm địa hậu sơn? Á, Tiểu Đường sư muội. Nửa đêm không ngủ, muội chạy đến đây đào đất làm gì? Đại sư tỷ chẳng phải đã dặn muội không được chạy lung tung sao? Tiểu sư muội, có phải muội phát hiện điều gì bất thường? Đại sư huynh, tối nay hai huynh canh bên ngoài hậu sơn, có nhìn thấy người nào khả nghi lén lút trà trộn vào không? Có nhận thấy dao động của bí thuật ẩn thân nào không? Người khả nghi tuyệt đối không có. Huynh và đại sư huynh đích thân rằng thiên đến một con muỗi cải cũng không bay vào vật Ngao Thần kia, cho dù tuyệt đối không qua mắt được thần thức của đại Tiểu Đường. Rốt cuộc muội đang tìm gì vậy? Có nghĩa là Ngao Thần và Tô Uyển Nhi thật sự không làm theo cốt truyện, bọn chúng căn bản không định dùng ẩn ma để lén lút giở trò ám toán đại sư tỷ. Xong rồi, cốt truyện hoàn toàn lệch đường dây rồi. Ta đã cho nổ phá hủy toàn bộ át chủ bài của bọn chúng đã cùng đường, chỉ có thể ngoan ngoãn quay lại con đường tỷ trung nguyên tắc. Ta sai rồi. Bọn chúng biết các huynh phòng thủ nghiêm ngặt nên căn bản không định lén lút ám toán nữa. Nếu không dùng ẩn ma thạch, vậy bọn chúng định phá lôi kiếp của đại sư tỷ thế nào? Đại sư tỷ xuất quan rồi. Minh Hàn, đưa Tiểu Đường lui lại. Lôi kiếp của ta đến rồi. Anh Á, đó là thứ gì vậy? Kết giới sao lại có màu đỏ? Đây không phải độ kiếp, đây là trận pháp. Ha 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 ha. Lăng Hàn, coi như người còn có chút nhãn lực. Ngao Thần ta, kẻ từng bại dưới tay các người, vậy mà vẫn dám quay lại. Hôm nay các người mới là kẻ bại trận. Giết Tiểu Đường, người cắt đứt đường tài lộc của ta, lại còn cho nổ ma ép bản thái tử vào đường cùng. Các ngươi thật sự tưởng rằng canh giữ hậu sơn kín thì bản thái tử sẽ không làm gì được các ngươi lén lút không được. Vậy bản thái tử sẽ quang minh chiến tất cả các người tan thành cho bụi. Yến Như Nguyệt, chẳng phải ngươi muốn độ kiếp sao? Thần ca đã triển khai đại trận sát phạt thượng cổ, tuyệt sát đại trận, Cửu Long Chu Tiên trận. Bây giờ chỉ có một mình ngươi bị nhốt bên trong, cứ chờ chết đi. Vô ích thôi, ha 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 ha. Cửu Long Chu Tiên trận này được bản thái tử dùng nghịch lân bản mạnh, kết giới này gặp mạnh thì càng mạnh, cho dù hóa thần kỳ tới cũng đừng hòng dễ dàng phá được. Yến Như Nguyệt, ngươi cứ ngoan ngoãn ở trong đó chờ chết đi. Phá cho ta. Chu Tiên trận này gặp mạnh thì càng mạnh, chúng ta căn bản không thể tiến vào. Đây là bức tường tuyệt đối chuyên dùng để đối phó tu sĩ cấp cao. Chẳng lẽ chúng ta chỉ có thể trơ mắt đứng nhìn sao? Chuyên phòng ngự tu sĩ cấp mạnh thì càng mạnh. Tiểu sư muội, sao tay muội lại có thể? Kết giới đó đến hóa thần cũng chặn được, sao muội lại đưa tay vào được? Vì cái trận pháp rách nát này của huynh bị trận pháp này chỉ nhắm vào tu sĩ cấp cao có linh lực. Còn một phế vật ngay cả trúc cơ cũng chưa đạt, nó căn bản không cảm nhận được linh lực của muội. Đối với muội, nó chẳng khác gì cái lều thùng gió. Là trận pháp phòng ngự, linh phù phòng ngự mà tứ sư huynh vẽ bị trận pháp đẩy ra rồi. Thứ vương viếu này, tránh ra cho ta. Tít tít tít, cảnh báo, ký chủ chịu đòn tấn công hủy diệt của thiên đạo. Xanh máu về không, toàn bộ phòng ngự bị phá hủy. Đúng là đồ không cần mạng. Người đã cưỡng ép kích hoạt lần hồi sinh cuối cùng. Cảnh báo, đến đun xe Ngô Đồng đã bị thiên lôi phá hỏng hoàn toàn. Ký chủ sẽ phải chịu 100% cảm giác đau. Có quỷ mới tin ngươi. Cốt truyện thiên đạo chẳng hề tiết lộ gì. Hôm nay ta cũng phải bảo vệ ngươi chu toàn. Tiểu Đường, đừng sợ. Tiểu Đường, đừng sợ. Đại sư tỷ đây, đại sư tỷ sẽ chữa thương cho muội. Đại sư tỷ, đừng lãng phí linh lực nữa. Đau thật đấy, may mà. Dù không có lời tiên tri, lần giáp hồi sinh này của ta cũng không uổng phí. Đại sư tỷ, muội không sao. Tốt quá, ta không cho phép muội chết. Muội nghe rõ chưa? Ta không cho phép muội chết. Tiểu sư muội. Chết rồi, ha ha ha. Con nhỏ đó cuối cùng cũng chết rồi. Giao Thần ca ca, mau giết Diệp Như Nguyệt. Hôm nay chính là ngày chết của đám người Tiêu Giao Tông các người. Hừ. Vốn dĩ ta muốn thuận theo thiên đạo, từng bước vững vàng đột phá. Nhưng nếu thiên đạo đã không bảo vệ được người của ta, vậy thì cái thiên đạo này không cần cũng được.
Không thể nào, cho dù ngươi cưỡng ép đột phá, đây cũng là tuyệt sát đại trận của Long tộc, đánh chết ả cho ta. Cửu Long Chu Tiên trận của thực rất mạnh, nhưng trước một Nguyên Anh, không tiếc thiêu đốt bản nguyên kiếm cốt cực phẩm, thì giới hạn của nó cuối cùng cũng bị cưỡng ép xé toạc. Bảo vệ điện hạ, mau tránh ra, đền mạng cho tiểu sư muội của ta. Tô Huyền Nhi, nộp mạng đây. Anh Thành ca ca, cứu muội. Chạy à, con sói mắt trắng này còn muốn chạy sao? Tu 6 của ta, linh căn của ta, ngươi chẳng phải rất thích chiếm tiện nghi sao? Hôm nay ta sẽ phế tu 6 của ngươi, cho ngươi nếm thử cảm giác trở thành phế vật. Anh Diệp Như Nguyệt, ngươi dám động vào ta, ta là thái tử Long tộc Đông Hải. Nếu ngươi làm ta bị thương, Long tộc nhất định sẽ san bằng Tiêu Giao Tông của ngươi. Thái tử Long tộc thì là cái thá gì? Kiếm này thay Ôn Ngọc trả lại cho ngươi. Kiếm này thay Tiêu Giao Tông trả lại cho ngươi. Còn nhát kiếm cuối cùng này là thay Tiểu Đường lấy mạng ngươi. Không, tu 6 của ta. Tiểu Đường, sư tỷ đã báo thù cho muội rồi, muội tỉnh lại đi. Chẳng phải muội thích nhất xem sư tỷ luyện kiếm sao? Muội tỉnh lại đi, sư tỷ ngày nào cũng luyện cho muội xem. Tiểu sư muội, tứ sư huynh sau này sẽ không tỉnh lại đi. Huynh đưa muội đi ăn gà nướng. Chỉ cần muội tỉnh lại, linh thú ở hậu sơn sau này cứ tùy ý cưỡi. Tiểu Đường, đại sư tỷ, tỷ khóc lên trông đẹp thật đấy. Chỉ là nước mắt rơi vào miệng muội hơi mặn. Cái con bé này, đến lúc nào rồi mà còn nói đùa. Sống rồi, tiểu sư muội sống rồi, ông trời có mắt. Còn sống là tốt rồi, còn sống là tốt rồi. Tiểu sư rồi, muội thật sự dọa chết. Nếu muội thật sự xảy ra chuyện, dẫn Vạn Thọ đi san bằng Đông Hải ngay. Được mọi người như vậy bảo vệ cái mạng chó này của ta, trong lòng thật sự ấm áp đến nóng gian. Giáp hồi sinh đã cạn kiệt, thể trạng đã hoàn toàn hồi phục, đan điền của phản phái đã bị phế, cục diệt môn trong cốt truyện đã hoàn toàn bị phá giải, đã thành công sống sót đến. Có điều đáng tiếc là thông đạo đã đóng lại, 1000 tỷ tài sản cùng 8 nam người mẫu 6 người vĩnh viễn không lấy được nữa. Ký chủ, ngươi có hối hận không? Có quỷ mới hối hận, cầm 1000 tỷ trở về làm kẻ cô độc, sao sướng bằng ở đây làm đàn súng. Cái phúc này lớn đến thế, bà đây ở tu tiên giới, cứ yên yên ổn ổn mà hưởng thôi. Vậy chúc ngươi ở tu tiên giới bình an cả đời. Tạm biệt. Đại sư tỷ, hai kẻ này xử lý thế nào? Chúng đã mưu đoạt kiếm cấu kết với ma tu, lại còn sử dụng tuyệt sát trận. Từng chuyện đều là đại kỵ của tu tiên giới. Từ sư đệ dùng khốn tiên tà trói chúng lại. Sáng mai chúng ta đích thân áp giải chúng đến. Hình phạt liên minh với bỏ tiên sau mới chỉ là bắt đầu. Ta muốn chúng chịu thiên lôi hình phạt, giam trong lôi ngục 100 năm, trả giá thích đáng cho những việc ác chúng đã gây ra. Được thôi, giao cho ta. Nào, Tiểu Đường, há miệng. Đây là thứ sư huynh vừa nghiên chế, đan bổ huyết vị dâu tây, nếm thử xem có ngọt không. Bê mơ, ngọt. Tay nghề của nhị sư huynh đúng là ngon nhất thiên hạ. Ngày mai sư huynh luyện thêm cho muội một lò vị đào mật. Nhị sư huynh, huynh tránh chắn gió của muội. Tiểu sư muội, gió thế này có mạnh chưa, khiến muội đau đầu không? Vừa đẹp luôn. Sư huynh, chiếc quạt này của huynh có nhịp điệu ghê. Ăn lúc còn nóng đi. Toàn bộ linh kê ở hậu sơn ta đều khoanh lại, muốn ăn bao nhiêu cũng có. Tam sư huynh vạn tuế. Thấy mấy thứ lấp lánh này, ta nghĩ muội sẽ thích, nên mang hết về cho muội. Phát tài rồi, phát tài rồi. Cảm ơn đại sư huynh. Tiểu Đường, mấy hôm trước chẳng phải muội nói muốn xem sư tỷ múa bộ kinh hồng kiếm vũ sao? Hôm nay thời tiết vừa đẹp, sư tỷ múa cho muội xem. Đáng ghét, đại sư tỷ là đẹp nhất, đại sư tỷ thiên hạ đệ nhất. Kẻ nhát gan từng chỉ muốn nhảy vực trở về hiện đại. Một tiểu nha đầu tầm thường như ta giờ đây lại có được chỗ dựa vững chắc nhất của cả tu tiên giới. Ta chẳng quan tâm phản hay số mệnh ngược đại. Đại đoàn viên này do chính tay Diệp chính là hoàn hảo nên không thể chê vào đâu được.